Xin lỗi cả nhà, vẫn còn một clip tồn bị nên mong cả nhà chịu khó thêm một bữa nha. Cảm ơn cả nhà nhiều lắm. Bruh. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phim Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món ăn đang hot ở trên mạng. Thì ở đây bán món Âu, giá cả rất là phải chăng. Ở địa chỉ là 26/18B Lê Văn Duyệt, phường 1, quận Bình Thạnh. Đường cũ nó là Đinh Tiên Hoàng. Mình sẽ đi từ hướng ngã tư Trần Quang Khải qua cầu một tí xíu là thấy ngay. Mà chắc là phải xin lỗi cả nhà, hôm nay mình chỉ chia sẻ không gian, giá cả và thưởng thức thôi, không có quay được khâu chế biến vì quán khá đông cho nên không hỗ trợ được việc đó. Thôi mời cả nhà vào trong, mọi người nhớ ấn đăng ký ủng hộ mình với nha. Điều đầu tiên là ở đây sẽ không có chỗ để xe nhiều, hẻm cũng khá vừa thôi. Đến chiều thì sẽ có một anh giữ xe. Quán không gian thì cũng nhỏ, khoảng 6-7 bàn, có ở trên lầu nữa, nhưng mà cũng y chang như vậy thôi, không có khác gì so với ở dưới đâu cả nhà. Cười cái nè. Thì khúc này Phú đang rối não vì giờ chưa biết gọi cái món gì. Nhìn ngang thấy cái mỏ mình nhọn ha cả nhà. Thì quán sẽ có món mì Ý, pizza, salad khai vị, thăn bò, lỗi vai bò Úc, và các món tráng miệng. Thì mình đã gọi món hải sản đút lò nè, mì Ý hải sản, pizza hải sản và thăn bò sốt tiêu đen. Cái khúc này đang lật qua lật lại, bla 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 bla, hỏi tào lao chi địa. Đó, nói chứ quán sẽ mở cửa từ 11 giờ trưa đến 14 giờ chiều, sau đó là sẽ nghỉ trưa. Đến khoảng 5 giờ chiều là quán sẽ bán tiếp tới tối. Bạn nhân viên chia sẻ như vậy đó cả nhà. Ten, đồ ăn được đem lên đầy đủ rồi cả nhà ơi. Mời cả nhà cùng xem. Trước mặt cả nhà là 5 món ăn. Tại vì do mình lựa nên mình kêu thêm một món. Với lúc nãy mình thấy là có cái món tàn dưới đại dương không, cho nên nhiều quá, cho nên Phú đổi lại là từ món mì Ý hải sản 50.000 thành mì Ý sốt bò bằm. Đó, bây giờ cái món thêm là gà sốt chanh dây. Mời cả nhà cùng bắt đầu tính nhẩm tiền nha. Món này là món thăn bò Úc, giá là 69.000.
có khoảng 100 gram bò, salad, khoai tây. Menu ghi là pizza bơ tỏi, nhưng mà cái này là bánh mì bơ tỏi, còn cái chén sốt là tiêu đen. Menu cũng có ghi nhưng mà là ghi tiếng Anh, sẽ là có sốt kem, sốt nóng và sốt tiêu nữa. Qua phải là món hải sản đút lò với giá là 55.000. Phú thấy sơ thì có thanh cua, mực, tôm nè, mà cái này nóng nha, để ý cầm vô là coi chừng phỏng đó. Qua bên phải tiếp đó là món mì Ý sốt bò bằm, giá là 45.000. Nhìn thì Phú thấy có vẻ là hơi ít mì nhưng mà khá nhiều thịt bằm. Đây, phía trên đầu là món pizza hải sản. Trên menu có 2 size là 22 và 24, nhưng hiện tại quán chỉ còn bán size 24 thôi. Giá cái bánh này là 90.000. Đó. Cuối cùng là món best của quán là gà sốt chanh dây, 45.000. Thì thấy có 2 cánh nè, hai cua lẳng. Cả nhà thấy trang trí bắt mắt không? Nhìn giống như ở nhà hàng vậy đó. Rồi, các gia vị ăn kèm sẽ có là tương cà, tương ớt, muối tiêu, rồi muối để tăng thêm hương vị. Rồi, xong. Bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món Âu giá Việt. Đói quá xá đói cho nên Phú xin phép được xử mì Ý lót dạ trước. Lem lem, trộn trộn, đảo đảo. Đó, cả nhà nhìn kỹ nha. Cái sốt nó sẽ được làm hơi sệt và hơi khô một tí. Đây, bỏ ra dĩa, đủ một phần cho mình trước nè. Lên, cuốn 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 cuốn. Mùi rất là thơm nha. Sốt rất là thấm, nhưng mà cái vị nó chỉ mới là khoảng vừa vị thôi. Cho nên bây giờ Phú sẽ thêm tương cà nè, tương ớt để cho cái vị nó sẽ đậm hơn. Đó. 2 tay 2 chai. Ngoằm. Chung là sợi mì sẽ không có bị bở hay là bị sượng. Rồi, tới khúc này thì mình nói nhảm gì mình cũng không biết nữa. Làm vài cọng mì sương sương chưa thấy đã, cho nên bây giờ mình làm thêm pizza cho cứng bụng hơn. Cả nhà có thể nhìn thấy cái vỏ nó rất là mỏng. Phần viền sẽ có cái độ giòn. Đó. Mà để trước khi ăn thì Phú Trinh chia sẻ thêm một tí xíu. Thì quán này là quán của cô Xuân. Cô Xuân từng là bếp trưởng có kinh nghiệm 20 năm ở nhà hàng khách sạn rất là nổi tiếng. Cô đã về hưu rồi thì được sự ủng hộ của gia đình thì bây giờ cô mở thêm cái quán này. Hơi tiếc là không quay cô được. Thì lúc trước là cô đã mở một cái quán nhỏ rồi, nhưng mà bây giờ là dời sang cái quán này để nó rộng hơn. Vì cái mặt bằng cũ nó nhỏ lắm. Đó, thì sau khi khách đến ăn chia sẻ thì bây giờ là quán rất là đông. Đây, mời mọi người cùng nhìn lại không gian nha. Thì giờ mở là 5 giờ chiều, mà lúc nãy khoảng 4 giờ rưỡi thì quán đã du di đón vài khách vô rồi. Đây, ngoằm tiếp thôi cả nhà ơi. Vỏ bánh mỏng giòn, thơm, lớp bột rất là ngon. Đó, cả nhà nhìn cái bánh rất là hấp dẫn. Vỏ bánh giòn lắm cả nhà ơi. Rồi, chuẩn bị lụm thêm miếng thứ hai. Thì lúc này cái đoạn này là Phú đang đếm xem là có bao nhiêu con tôm ở trên cái bánh.
mà không đếm kỹ được lắm, như là khoảng 3-4 con gì đó. Có con cũng cắt đôi nữa. Thôi, xịt tương ớt, tương cà, ăn thêm cho nó ngon. Đó, vậy mới đúng bài. Thông thường nếu mà ăn đúng pizza là mình sẽ cầm cái phần ở dưới đó, mình bẻ gập đôi là hình giống như cái chữ V á, để mình ăn cho nó dễ. Mà cái bánh nó giòn quá cho nên mình không có nỡ, thôi làm luôn. Ngầm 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 ngầm. Miệng bự chưa? Lướt qua món thứ ba nè. Cả nhà thấy món hải sản đút lò này như thế nào? Hấp dẫn không? Nhưng mà do để nãy giờ á, cho nên nó hơi khô một tí. Đó, để mình nại nó lên, lật xem bên dưới là cái gì nha. Đây. Đến cái lúc này thì Phú mới phát hiện thì ra đây là món nuôi. Nuôi sẽ được đôn đầy ở dưới. Phú thấy có cái sốt trắng trắng, cái đó hình như là sốt kem. Còn cái sốt mà xanh riêu đậm đậm ở phía trên á, nó là dạng sốt rau gia vị. Bây giờ mình sẽ tách một ít bỏ vào dĩa. Đó, lấy ít ít vừa vừa, chứ lấy hết bạn mèo sẽ chửi. Phải lấy hải sản xếp lên nữa chứ. Khà khà. Đó, có tôm, có thanh cua. Thử thôi nào. Vẫn chưa rõ vị, cho nên Phú đã bỏ thêm tiêu, muối cho nó thêm hương vị. Tiếp tục chóp chép. Mặt này chưa rõ luôn đó. Nói chung là cái món này nó nhạt lắm. Cỡ nào thì cỡ, buộc là cả nhà phải thêm tương ớt tương cà vô thì ăn nó mới ngon được. Lạc lắm. Đây, thì sẵn tiện ở đây Phú cũng chia sẻ luôn cho những ai chưa biết. Thì thông thường món Âu vị sẽ rất là nhạt. Nó thiên về cái độ béo một tí. Mặc dù cô Xuân cũng đã điều chỉnh cho hợp với vị của người Việt rồi, nhưng mà cái món này nó vẫn nhạt lắm, không có vị nhiều đâu. Cho nên món này đối với mình thì chắc sẽ không hợp vị rồi. Đây, món ăn ngoài kế hoạch của mình. Thực ra là do ham ăn. Gà sốt chanh dây. Nhìn rất bắt mắt phải không cả nhà? Có 2 cái cánh, 2 cái cù lẳng. Rất là thơm mùi chanh dây luôn. Mà thật sự mà nói thì thông thường thì Phú thích cái mùi chanh dây mà lúc mà chưa nấu hơn. Cái này nấu rồi á, cho nên cái mùi thơm của nó đậm hơn, nó kỳ lắm. Mình không có thích cái mùi này. Ngậm liền. Ôi trời, nó chua lắm cả nhà ơi. Tại vốn dĩ chanh dây á, cái vị chanh dây nó rất là chua. Để Phú nhai kỹ cảm nhận hơn. Nhai gì lâu quá không nội. Cái lớp bột mỏng giòn. Sốt chanh dây á, thì nè cả nhà để ý kỹ thì
chỉ áo ở bên ngoài thôi, sẽ không có quá gọi là thấm ướt nhiều. Đó. Cái món này phải nói là nó vị nó chua và nó ít ngọt lắm nha cả nhà. Ít lắm. Cho nên phải thêm tương ớt tập 2 thôi. Ngoầm. Gần hết rồi. Không tha cho cái xương. Khò. Nãy giờ có một điều Phú để ý thấy thì khách đa phần á, là các cô chú trung niên. Nè, mời cả nhà chúng ta cùng xem thử nha. Đó. Đa phần là Phú thấy như vậy. Thì quán rất là đông khách. Nhân viên thì Phú thấy khoảng 2-3 người thôi. Cho nên món ăn có thể sẽ là ra xoay tua, chứ cũng không có lên liền cho một bàn đâu. Cứ khoảng 10 phút là một món. Mình đợi cũng không có lâu lắm đâu cả nhà. Tại vì cô ở trong bếp á, làm món cũng rất là nhanh. Đó, cả nhà thấy đông đúc nhộn nhịp ghê chưa. Lúc mình ngồi á, thì quán chưa có mở chính thức, khoảng 4 giờ rưỡi thôi. Cũng chưa có cho vô trên lầu luôn, chỉ du di cho ngồi ở dưới một vài khách thôi. Đúng 5 giờ thì bắt đầu mới đón khách. Nhưng mà nếu mà ai mà ngồi giờ này hơi sớm á, thì sẽ hơi bí một chút, vì cái cửa ở ngoài nó sẽ đóng lại. Đó. Thôi, bây giờ mình xử món cuối thôi. Thăn bò Úc sốt tiêu đen. Nhưng mà trước đó thì mời cả nhà chúng ta sẽ nhìn lại cái menu bò lại nha. Thì sẽ có là vai bò Mỹ nè, 69.000. Thăn bò Úc cũng 69.000 luôn. Đó. Rồi. Lẫm nhẹ cái khoai tây khai vị coi nè. Đó, cả nhà nhìn miếng bít tết này nha. Ăn bít tết á, thì Phú thích nhất là cái phần gân. Đó, cả nhà có giống như vậy không? Đó, cái phần gân nó nổi lên đó, lật qua là trời, tại cái phần gân nó nhai nó đã sực. Hồi nãy thì Phú kêu làm cái miếng bò này là làm tái chín. Bây giờ mình sẽ cắt ra nha. Mình nghĩ miếng này 100g, hoặc nó hơi nhỉnh một tí xíu thôi. Sần sật. Cái salad này á, thì là salad sốt mè rang. Hồi đầu thì mình tưởng là dầu giấm, nhưng mà nhìn kỹ thì là sốt mè rang. Thì không biết là ở đây sẽ có sốt dâu tằm hay không. Thịt bò ăn rất là mềm. Bánh mì bơ tỏi thì được cắt lát mỏng. Đấy. Chấm miếng sốt tiêu nè. Ồ, giòn rụm luôn. Lại thêm tương ớt. Dễ gì không biết. Rồi, ăn không lo ăn đó, lo đĩa khách đông không à. Quá trời đông luôn. Giờ đó là khoảng 5 giờ là bắt đầu đón khách vô đó cả nhà. Rồi, tiếp tục. Kỳ này mình sẽ cắt một miếng to hơn. Miếng bò cũng dày thịt chứ cũng không phải là quá mỏng nha anh. Ông quên, nói gì không biết nữa. Hiện 100g định lượng nó vậy mà. Đây, chấm.
không biết là có âm thanh. Không có âm thanh thì cả nhà xem chắc chắn là phải giảm độ hấp dẫn đi rồi. Thì cái sốt này nó sẽ có một cái độ béo nhẹ, vị nó cũng sẽ không mặn hay ngọt nhiều đâu, vị tiêu nó cũng thoang thoảng thôi, không quá nhiều. Tiếp tục miếng thứ ba. Xin phép cả nhà mình cắt miếng cuối nha. Đó, tái chín hồng hồng đỏ đỏ. Thêm tương ớt tập cuối. Hi hi. Lụm thôi. Xung quanh đông lắm cả nhà ơi, trời ơi, kinh khủng luôn. Chu choa, cả nhà thấy không, quán quá xá là đông luôn, hẻm bắt đầu chật chội. Ăn nãy giờ thì bây giờ chúng ta cùng nhìn lại tổng bill nha. Đó, hết 314.000, uống có một chai nước suối à. Nói chung là quán đông lắm, vì quán này hiện nay là đang rất là hot. Cho nên cả nhà nếu mà đến đây á thì Phú nghĩ là nên cân nhắc mình đặt chỗ trước, với lại canh giờ để đi. Hẻm này cũng không có quá lớn đâu nha. Về món ăn thì Phú thấy ở đây rất sạch sẽ, ngon miệng. Mà cả nhà nhớ nha, vì làm theo kiểu Âu, mặc dù cô đã có điều chỉnh nhưng ăn vẫn nó sẽ hơi nhạt một tí. Nói chung là chuẩn vị Âu đó. Cứ thêm tương ớt, tương cà vô ăn cho nó thêm đậm đà hấp dẫn. Thì nãy giờ Phú thấy các món ăn, Phú thích ăn món bò nè. Còn về cái món mì Ý thì mình cần nó chua ngọt thêm một tí. Riêng cái món gà chanh dây á thì không hợp khẩu vị của mình rồi, vị nó chua quá, ăn hơi ngán. Rồi, thôi, xin được kết thúc clip ở đây. Cả nhà nhớ nha, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Thôi, xin chào và hẹn gặp lại.